Cập nhật tình hình cuộc xung đột ở Đông Âu. Ukraine nói Nga biến Bakhmut thành đống đổ nát chìm trong biển lửa. Người dân Ukraine oằn mình ở một trong những nơi nguy hiểm nhất thế giới. Nga tố Ukraine tìm cách san bằng Donetsk bằng vũ khí phương Tây. Ngoại trưởng Anh nói rằng thỏa thuận quân sự giữa Nga-Iran đe dọa an ninh toàn cầu. Nga tố Ukraine và phương Tây khích một nước thuộc Liên Xô cũ mở mặt trận chống Nga. Nhật cân nhắc triển khai bom lượn tốc độ cao ở Kyushu, Hokkaido. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình tin nóng. Mở đầu bản tin là những cập nhật liên quan đến diễn biến cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết tình hình ở mặt trận trọng điểm Donbass vẫn rất khó khăn. Lực lượng của Kyiv đang đẩy lùi các cuộc tấn công của Nga và khiến Moscow bị tổn thất đáng kể. Theo Reuters, trong bài phát biểu hôm 9 tháng 12, Tổng thống Zelensky khẳng định quân đội Ukraine vẫn trụ vững ở Donbass, giữa lúc Nga đã biến thị trấn Bakhmut thành đống đổ nát. Ông thừa nhận tình hình ở vùng tiền tuyến Donbass rất khó khăn. Nga đang phá hủy Bakhmut và biến nơi này thành đống đổ nát. Tôi cảm ơn các anh hùng của chúng ta, những binh lính và chỉ huy đã cố giữ vững các phòng tuyến, đẩy lùi những đòn đánh của Nga và khiến quân địch bị tổn thất đáng kể. Reuters đăng tải những hình ảnh được một tình nguyện viên ghi lại cho thấy mặt trận Bakhmut tan hoang khốc liệt. Ông nói, tôi đã đến Bakhmut, lớp băng mỏng đã bao phủ mặt đất. Thị trấn này hầu như chìm trong biển lửa với những tiếng nổ vang lên liên hồi. Giao tranh khốc liệt nhưng lực lượng vũ trang Ukraine vẫn đang kiểm soát hoàn toàn khu vực. Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cho biết Moscow có thể sẽ đạt được thỏa thuận về xung đột ở Ukraine vào một ngày nào đó. Tuy nhiên, việc Nga gần như mất hoàn toàn niềm tin vào phương Tây sẽ khiến nỗ lực đạt thỏa thuận cuối cùng trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Ông chủ điện Kremlin nói rằng Đức và Pháp đã làm trung gian cho các thỏa thuận ngừng bắn, theo Hiệp định Minsk giữa Ukraine và lực lượng ly khai do Nga hậu thuẫn ở miền Đông vào năm 2014 và 2015. Tuy nhiên giờ đây, hai nước này đã quay mặt, phản bội Nga, tăng cường bơm vũ khí cho Ukraine. Ông Putin bày tỏ nghi hoặc, câu hỏi đặt ra là làm thế nào chúng ta có thể xúc tiến đối thoại, liệu các bên có thể đạt thỏa thuận hay không, làm sao để đảm bảo những điều khoản. Nhà lãnh đạo Nga nói rằng Moscow, quốc gia xuất khẩu năng lượng lớn nhất thế giới, có thể cắt giảm sản lượng dầu mỏ và từ chối bán dầu cho bất kỳ nước nào áp dụng mức giá trần đối với dầu Nga mà phương Tây thúc đẩy. Thưa quý vị, theo Sky News, Bakhmut đang được ví là một trong những nơi nguy hiểm nhất hành tinh. Nhiều người dân Ukraine bám trụ nơi này tỏ ra mệt mỏi vì cảnh sống thiếu thốn và nguy hiểm. Tiếng bom đạn, tên lửa gầm rú suốt ngày đêm. Một người phụ nữ trung niên đội chiếc mũ vàng bước ra khỏi một chiếc xe van màu trắng gần thị trấn Bakhmut, khu vực được ví là một trong những nơi nguy hiểm nhất hành tinh. Bila Lyudmila mỉm cười và ân cần trao đổi tiếp tế cho một nhóm lính, bao gồm tất len, mì khô, lon đậu. Thậm chí bà còn đưa ra cho các chàng trai kính tiềm vọng và bánh quy hình trái tim. Bà Lyudmila, 45 tuổi, cùng hai người bạn của mình thuộc nhóm tình nguyện viên phát hàng viện trợ cho vài nghìn cư dân vẫn sống ở thị trấn Bakhmut, bất chấp những cuộc oanh tạc không ngừng nghỉ của quân đội Nga suốt nhiều tháng. Cùng với việc tiếp tế, họ cũng nỗ lực vận động người dân sơ tán đến nơi an toàn. Hiện Bakhmut không có điện hay nước và người dân có thể thiệt mạng bất cứ lúc nào. Theo Sky News, Nga đang ráo riết giành lấy nhiều khu vực sau một số bước lùi ở Kherson, Liman. Trong khi đó, quân đội Ukraine đang kiên cường phòng ngự. Trận chiến đẫm máu và khốc liệt gây ra thương vong rất lớn. Những người dân bị mắc kẹt giữa làn đạn không chỉ lo bị ảnh hưởng từ cuộc giao tranh, mà còn bất an khi đông đến và nhiệt độ xuống dưới mức đóng băng. Các phóng viên của Sky News theo chân của nhóm tình nguyện cho biết đoàn đã dừng lại ở một khu dân cư. Tại đây, kính vỡ vương vãi khắp nơi. Trong khi đó, tiếng bom đạn nổ vẫn vang vọng. Các tình nguyện viên phải hoạt động nhanh chóng để tránh nguy hiểm. Họ mang theo chai nước, nến, chăn và thức ăn cho người dân. Nhóm tình nguyện viên đã gõ cửa hầm trú ẩn nhưng không có hồi âm. Hóa ra mọi người đã đến một địa điểm khác trong thị trấn, nơi có thể bắt được tín hiệu điện thoại di động. Một người đàn ông trông có vẻ mệt mỏi lê bước quanh lối vào của khu chung cư bên cạnh. Phóng viên Sky News đã hỏi chuyện nhưng ông không muốn nói nhiều, ông chỉ cho biết không có ai khác ở xung quanh.
Sau đó, Lyudmila và nhóm của cô tiến sâu hơn vào thị trấn. Phóng viên Sky News cũng có dịp trò chuyện với nhiều người hơn. Khi được hỏi cuộc sống ở Bakhmut thế nào, cư dân Oksana, 75 tuổi nói, khó khăn lắm. Sau đó khuôn mặt bà nhăn lại và khóc nức nở. Thật không thể tưởng tượng, trời lạnh cóng mà chúng tôi không có chăn, nhiệt độ trong nhà chỉ từ 3 đến 5 độ. Chúng tôi đang đợi được hỗ trợ bếp sưởi ấm. Họ bảo chúng tôi ghi tên vào danh sách đợi. Trời ơi, khi nào chiến sự mới kết thúc? Khi nào nó kết thúc? Tại sao người Nga lại cố chấp như vậy? Họ đã tấn công chúng tôi liên tục trong hơn nửa năm rồi. Bà cho biết đang sống với người chồng 82 tuổi, ông quá yếu, không đủ sức để sơ tán. Làm sao tôi bỏ ông ấy được? Ở đây không có bác sĩ, không có y tá, ở đây chẳng có gì cả. Oksana cũng bày tỏ, bà cũng không biết sẽ vượt qua mùa đông như thế nào. Người phụ nữ cau mày nói, chúng ta đang ở thời kỳ đồ đá hay sao? Sống như thế này ở thế kỷ 21 thật đáng sợ. Không ai trên thế giới có thể giúp chúng tôi. Làm sao chuyện đó có thể xảy ra? Trên đường ra khỏi thị trấn, nhóm phóng viên và tình nguyện viên đã chứng kiến cảnh pháo phát nổ, khiến xe họ rung chuyển. Một quả đạn thứ hai đã rơi xuống đất, khiến các mảnh đạn văng khắp đường. Trong khi đó, hôm 9 tháng 12, trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đặc phái viên của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cáo buộc chính quyền Ukraine đang tìm cách san bằng Donetsk theo đúng nghĩa đen bằng vũ khí của phương Tây. Theo TASS đưa tin, ông Nebenzia nói, trong tuần qua, một cuộc thảm sát thực sự đã xảy ra ở Donetsk bằng vũ khí phương Tây, bị các nước phương Tây xúi giục. Ukraine tìm cách san bằng khu vực này theo đúng nghĩa đen. Mặt khác, ông còn cho biết các máy bay không người lái của Ukraine tấn công các đường băng của Nga gần Ryazan và Angels đã được dẫn đường nhờ dữ liệu vệ tinh của Mỹ. Chúng tôi nhận được báo cáo rằng các đường băng chiến lược Diaghilevo và Angels của Nga đã bị tấn công. Máy bay không người lái Tu-141 Stryz của Liên Xô được Ukraine nâng cấp đã được dẫn đường bởi hệ thống định vị toàn cầu GPS của Mỹ, vị đại sứ nói. Hiện Washington và Kyiv chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến thông tin của đại sứ Nga. Sky News đưa tin hôm 9 tháng 12, Ngoại trưởng Anh James Cleverly đã nói rằng những thỏa thuận quân sự giữa Nga và Iran đang đe dọa an ninh toàn cầu. Ông Cleverly đưa ra tuyên bố trên sau khi bị tiết lộ thông tin cho thấy Tehran đã trở thành một trong những bên hỗ trợ quân sự hàng đầu cho Moscow. Mỹ đã cung cấp thông tin chi tiết về mức độ Iran hỗ trợ quân sự cho Nga, trong đó bao gồm việc cung cấp hàng trăm máy bay không người lái. Ngoại trưởng Anh nói, Iran hiện là một trong những quốc gia hàng đầu ủng hộ khí tài quân sự cho Nga. Các thỏa thuận của họ đã thúc đẩy Tehran gửi hàng trăm máy bay không người lái cho Moscow. Chúng được sử dụng để tấn công cơ sở hạ tầng quan trọng của Kyiv. Ông Cleverly nói, đổi lại Nga đang cung cấp hỗ trợ quân sự và kỹ thuật cho Iran. Điều này gia tăng rủi ro an ninh cho các nước ở Trung Đông cũng như quốc tế. Vương quốc Anh sẽ tiếp tục vạch trần liên minh này và buộc cả hai nước phải chịu trách nhiệm. Vương quốc Anh đồng ý với đánh giá của Hoa Kỳ rằng sự hỗ trợ của Iran dành cho quân đội Nga sẽ tăng lên trong những tháng tới, giữa lúc Moscow cố gắng mua thêm vũ khí. Trước đó, đại sứ Anh tại Liên Hợp Quốc Barbara Woodward cũng đã cảnh báo Moscow đang cố gắng mua thêm vũ khí từ Iran, trong đó bao gồm hàng trăm tên lửa đạn đạo. Thưa quý vị, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Pháp cho biết Liên minh châu Âu sắp thông qua quyết định áp đặt các biện pháp trừng phạt mới lên Iran vì cho rằng quốc gia này đã vi phạm nhân quyền trong các cuộc đàn áp người biểu tình. Đây cũng là biện pháp đáp trả việc Iran cung cấp máy bay không người lái cho Nga. Hãng tin Reuters cho hay, chia sẻ với báo giới hôm 8 tháng 12, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Pháp, ông Anne-Claire Legendre cho biết các ngoại trưởng EU sẽ thảo luận về việc chỉ định các cá nhân và tổ chức tại Iran có liên quan đến những cuộc đàn áp người biểu tình, cũng như tham gia vào hoạt động xuất khẩu máy bay không người lái sang Nga. Nguồn tin Reuters cho biết, theo dự kiến, các biện pháp trừng phạt mới sẽ được thông qua trong ngày 12 tháng 12, bao gồm 21 cá nhân và một tổ chức bị xử phạt vì vi phạm nhân quyền. Đồng thời có 10 đề xuất trừng phạt khác liên quan đến việc Tehran xuất khẩu máy bay không người lái sang Nga. Được biết, kể từ tháng 10, Liên minh châu Âu đã áp đặt 2 đợt trừng phạt đối với Iran dưới hình thức đóng băng tài sản và cấm đi lại. Theo Reuters, Iran đã thừa nhận cung ứng một lượng nhỏ máy bay không người lái cho Nga trước khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine. Trong khi đó, Nga luôn phủ nhận đã sử dụng máy bay không người lái của Iran để tấn công Ukraine.
Ở diễn biến khác đáng chú ý, TASS đưa tin hôm 10 tháng 12, quan chức ngoại giao Nga Denis Goncha cho biết Ukraine và một số quốc gia phương Tây đã khích Georgia mở mặt trận thứ hai chống lại Nga. Điều này càng chứng tỏ việc tăng cường liên lạc thường xuyên giữa Georgia, Abkhazia và Nam Ossetia đang trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Chia sẻ với TASS về tầm quan trọng của các cuộc thảo luận ở Geneva về vùng Kafkas, vùng địa chính trị ở phía nam dãy núi Kafkas, nằm trên biên giới Đông Âu và Tây Á. Ông Goncha đã nói rằng việc đối thoại giữa các nước trong khu vực là điều ngày càng cần thiết hơn trong bối cảnh tình hình chính trị thay đổi. Nhà ngoại giao lưu ý sự cần thiết phải liên lạc thường xuyên giữa các đại diện chính thức của Georgia, Abkhazia và Nam Ossetia đã trở nên rõ ràng. Trong bối cảnh Kyiv và một số quốc gia phương Tây kêu gọi chính quyền Georgia mở mặt trận thứ hai chống lại Nga ở Abkhazia và Nam Ossetia. Ông chỉ ra trong hoàn cảnh hiện tại, vấn đề xây dựng một thỏa thuận ràng buộc pháp lý về việc không sử dụng vũ lực với Georgia cũng như phân định ranh giới biên giới đang là ưu tiên. Moscow, Abkhazia và Nam Ossetia sẽ thúc đẩy thỏa thuận này. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, NHK cho biết Bộ Quốc phòng Nhật Bản đang lên kế hoạch thành lập 2 đơn vị mới thuộc lực lượng phòng vệ mặt đất GSDF. Nhóm này sẽ được trang bị bom lượn tốc độ cao và được triển khai ở phía Bắc và Tây Nam đất nước. Các nguồn tin của Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết các quan chức đang xem xét thành lập các đơn vị nói trên vào năm tài chính 2026. Các lực lượng mới được điều động đến phía Bắc Hokkaido và khu vực phía Tây Nam Kyushu. Bom lượn tốc độ cao là loại tên lửa bay ở tốc độ siêu thanh và được coi là khó đánh chặn hơn so với tên lửa thông thường. Tokyo đã phát triển vũ khí này kể từ năm tài chính 2018 để bảo vệ các hòn đảo xa xôi. Các nguồn tin cho biết bom lượn có tầm bắn vài trăm km. Bộ Quốc phòng Nhật có kế hoạch mở rộng tầm bắn của khí tài này lên hơn 1.000 km. Các quan chức cũng tiết lộ, Nhật Bản lên kế hoạch triển khai các trung đoàn tên lửa đất đối hạm mới thuộc GSDF ở tỉnh Okinawa và Kyushu, cũng như tăng số lượng trung đoàn tên lửa đất đối hạm từ 5 lên 7. Bộ cũng được cho là đang lên kế hoạch triển khai các tên lửa đất đối hạm Type 12 được nâng cấp với tầm bắn lên đến khoảng 1.000 km từ năm tài chính 2026. Những tên lửa này được xem là một trong những nỗ lực nâng cao khả năng phản công của Nhật. Chính phủ đang nỗ lực thuyết phục và trấn an người dân ở các khu vực được chọn triển khai tên lửa. Đến với một thông tin khác, thưa quý vị, trong cuộc họp với quốc vương Bahrain tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Saudi, Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết Trung Quốc sẵn sàng tăng cường sức mạnh tổng hợp trong các chiến lược hợp tác phát triển với Bahrain. Bắc Kinh cũng sẽ tích cực tham gia vào các dự án phát triển kinh tế của quốc gia Trung Đông. Theo hãng tin Reuters, khi trao đổi với quốc vương Bahrain Hamad bin Isa Al Khalifa hôm 9 tháng 12, Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết Trung Quốc muốn tăng cường hợp tác ở lĩnh vực y tế và sức khỏe, đồng thời phát triển hoạt động giáo dục tiếng Trung ở Bahrain. Bên cạnh đó, Trung Quốc đánh giá cao những nỗ lực của Bahrain nhằm thúc đẩy sự hợp tác của Bắc Kinh với các nước Ả Rập và Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh. Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Bahrain để thắt chặt mối quan hệ với các quốc gia trong khu vực. Chủ tịch Tập Cận Bình cũng chúc mừng việc Bahrain trở thành đối tác đối thoại của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải. Trung Quốc luôn sẵn sàng tăng cường liên lạc và hợp tác với Bahrain trên các nền tảng đa phương. Đáp lại, quốc vương Hamad nhấn mạnh, Bahrain và Trung Quốc có mối quan hệ rất hữu nghị và quốc gia này xem Bắc Kinh là đối tác chiến lược quan trọng. Sự hợp tác giữa Bahrain và Trung Quốc là không có giới hạn. Bahrain mong muốn được hợp tác nhiều hơn với Bắc Kinh trong các lĩnh vực như kinh tế, thương mại, cơ sở hạ tầng và y tế. Quốc vương Bahrain cho biết thêm. Thưa quý vị, mặc dù đã chọn được tổng thống nhưng tình hình an ninh căng thẳng tại Peru vẫn chưa thể lắng dịu. Phong trào biểu tình tiếp tục lan rộng tại quốc gia này. Theo hãng tin Reuters, người dân Peru đã chặn đường và đốt các chướng ngại vật hôm 9 tháng 12 để yêu cầu đóng cửa quốc hội và tổ chức bầu cử sớm sau khi cựu tổng thống Pedro Castillo bị lật đổ. Hình ảnh từ truyền hình địa phương cho thấy hàng trăm nông dân chặn một đoạn đường cao tốc ven biển Peru bằng đá và lốp xe đang cháy. Những người biểu tình cho biết họ không công nhận bà Dina Boluarte là tổng thống lâm thời của Peru. Chúng tôi đang xem xét tình hình ở thủ đô Lima và những gì đang xảy ra trong quốc hội. Chúng tôi thấy rằng bà Dina Boluarte đang tự cho mình là tổng thống. Bà ấy không phải là tổng thống và chúng tôi không bao giờ chấp nhận việc này. Được biết, bà Dina nhậm chức hôm 7 tháng 12 và giờ sau khi Tổng thống tiền nhiệm Pedro Castillo bị lật đổ. Sau khi nhậm chức, bà lên tiếng kêu gọi người dân bình tĩnh khi các cuộc biểu tình ủng hộ cựu Tổng thống liên tiếp nổ ra.
Quý vị thân mến, trong bối cảnh giá nhiên liệu tăng cao và nguồn cung hạn chế, giá thực phẩm liên tục leo thang suốt thời gian qua, osechi, một món ăn truyền thống của Nhật Bản cũng không phải ngoại lệ. Hãng tin NHK cho hay, người tiêu dùng Nhật Bản đang phải trả giá cao hơn cho các sản phẩm và dịch vụ của họ trong năm nay, bao gồm cả osechi, một loại thực phẩm thường được sử dụng trong kỳ nghỉ năm mới. Được biết, gói sản phẩm này là một suất đồ ăn mang đi với các thực phẩm truyền thống như đậu đen và trứng cuộn, cùng một số hải sản đặc biệt. Vào năm trước, gói thực phẩm có giá 70 đô la Mỹ, nhưng bây giờ khách hàng cần bỏ ra đến 95 đô la Mỹ. Giám đốc công ty cung cấp thực phẩm Oisha, ông Omino Kazuyoshi cho biết, nếu chúng tôi cố gắng giữ mức giá năm ngoái, thì sẽ không có cá hồi, trứng cá trích, bạch tuộc hay các loại hải sản khác trong món osechi. Bạn sẽ thấy nhiều chỗ trống. Osechi là món ăn rất quan trọng, nên chúng tôi quyết định giữ nguyên chất lượng của nó. Công ty cũng cho biết giá một số hải sản nhập khẩu đã tăng 50% vào năm 2022 do đồng yên Nhật suy yếu và chi phí vận chuyển tăng cao. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Ngọc Hoa xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.